Hello, ờ, mình là Hậu, là đạo diễn, là nhà sản xuất, cũng là người sáng lập ra O2 Production. Hôm nay mình làm video này để phản hồi hai vấn đề mà khán giả đang quan tâm, đó là vì sao dự án Chờ Ngày Nắng Lên đã đi đến tập cuối mà O2 vẫn kêu gọi sự ủng hộ, và tại sao không kêu gọi ủng hộ trước để đủ kinh phí sản xuất rồi mới triển khai. Thì thực ra hai vấn đề này mình đã trả lời trên các bài viết của Facebook, TikTok, clip, YouTube, và mình cũng có livestream để phản hồi trực tiếp cho khán giả. Nhưng có lẽ là vẫn còn một số bạn chưa nắm, thì hôm nay mình làm video này để trình bày rõ ràng luôn. Thật ra mình kêu gọi ủng hộ cho dự án Chờ Ngày Nắng Lên vào đầu năm 2025, cho tới khoảng giữa tháng 5 năm 2025 thì có một vị khán giả ở Mỹ, họ chủ động liên hệ để tài trợ. Thì lúc nói chuyện thì mình rất là rõ ràng. Mình thường hay nói các bạn là các bạn có chừng lộn nha, giữa sự ủng hộ và tài trợ. Tại vì ủng hộ là tùy theo mỗi người, bao nhiêu cũng được, bọn mình đều trân quý vì đó là lòng tốt, là sự ủng hộ khích lệ tinh thần của khán giả khi họ xem phim. Còn về tài trợ thì nó sẽ phải có số tiền rõ ràng và cố định, vì số tiền đó sẽ tương đương với quyền lợi tài trợ. Thì sau khi trao đổi sơ thì bạn này đồng ý tài trợ, thì mình lúc đó mới xin thông tin của bạn. Sau đó thì mình gửi hồ sơ của dự án, nói chung là gửi tất cả mọi thứ liên quan tới dự án trừ kịch bản thôi. Thì bạn này sau khi xem xong thì cũng có trao đổi thêm một chút, và hai bên thống nhất với số tiền là 30.000 đô. Sau khi làm hợp đồng, sau khi làm cam kết rồi chốt rồi ký, thì mình bước vào giai đoạn triển khai. Thì bạn ấy cũng có nói là bạn ấy sẽ không có gửi tiền qua PayPal hay là tài khoản ngân hàng, bạn ấy sẽ gửi một cái tấm chi phiếu cho mình. Thì thật ra tiền tài trợ nó khác, mình đều phải đóng thuế hết, nên là mình cũng cảm thấy nó không phải là vấn đề. Nên là mình chờ mãi, mà trong cái thời gian mà chờ đến trong cái thời gian tiền kỳ á, thì bọn mình vẫn trao đổi bình thường để cho bạn ấy nắm tình hình. Rồi mình cũng gửi luôn lịch quay các kiểu, thông tin diễn viên. Thì nói chung là mọi thứ rất là bình thường, cho tới cái giai đoạn gần giữa tháng 6 tới trước 2-3 ngày quay hình á, thì mình có liên hệ là bạn đã gửi tấm chi phiếu đó cho mình chưa, bla bla. Nói chung là mình cũng hỏi rất nhiều, tại vì mình chưa nhận được. Thì thông tin bạn ấy nói mình là đã gửi rồi, trợ lý của bạn ấy đã gửi, và nó nằm đâu đó cỡ khoảng từ 15 đến 20 ngày thì mình sẽ nhận được. Nhưng tới khoảng 2-3 ngày sau, 2-3 ngày trước ngày quay hình mình vẫn chưa nhận được. Thì mình có liên hệ lại, thì bắt đầu từ giây phút ấy thì bạn ấy xem một tin nhắn rồi sau đó là im lặng luôn. Bạn ấy không trả lời bất kỳ tin nhắn nào của mình. Mình gọi qua WhatsApp cũng không được, mình gửi mail, mình nhắn tin cũng không trả lời. Nên là mình biết là thôi rồi, mình bị lừa rồi. Và tới thời điểm đó chỉ còn 1-2 ngày nữa là quay hình. Thì thực sự mọi người, bây giờ dừng là cả một vấn đề. Một là khi mình tạm dừng thì mình phải cho ekip một cái lịch, gọi là lịch dời. Thí dụ không quay ở tháng 7 thì quay ở tháng mấy. Tại vì ekip không phải là ekip của O2, mà O2 cũng không phải là công ty lớn. O2 chỉ xuất phát từ đam mê điện ảnh của mình thành lập để sáng tạo nghệ thuật thôi. Chứ mình không có nuôi quân, cũng không có ekip trực thuộc. Đấy. Còn mà giờ hủy luôn, không có ngày dời, tại vì không đủ kinh phí thì phải đền hợp đồng. Mình đứng ở một cái giữa là tiến không được, xuôi cũng không xong. Nên là mình chỉ còn cách là quay xong rồi mình sẽ hẹn ekip một ngày để mình thanh toán những cái chi phí mà của từng người. Thì sau khi quay hình xong, sau khi chụp poster, làm nhạc xong, thì tổng cái chi phí mà mình còn thiếu là khoảng 30.000 đô.
Hiện tại mình đã kêu gọi sự ủng hộ thì được hơn 1.600 đô, mình còn thiếu hơn 28.000 đô. Thật ra mình không ỷ lại khán giả, mình cũng không kêu gọi ủng hộ cho riêng bản thân mình. Mình chỉ nghĩ đơn giản là mình cố gắng làm ra một bộ phim hay nhất có thể để mọi người xem xong, mọi người cảm thấy hay, mọi người sẽ vui vẻ ủng hộ, và mình cũng có đủ chi phí để mình thanh toán cái số tiền còn thiếu, chứ mình không kêu gọi quyên góp cho mình. Từ đó giờ 11 năm nay mình cũng không có nhu cầu làm giàu cho bản thân, nói thật. Nên là ai tin thì mình cảm ơn, còn ai không tin thì thôi, mình cũng không biết nói sao hết. Đó là tất cả mọi thông tin liên quan đến Chờ Ngày Nắng Lên. Thì mình cũng mong là sẽ có đủ chi phí để thanh toán trong tháng này, chứ cũng gần Tết rồi, ai cũng cần tiền để lo cho bản thân, lo cho gia đình. Mình không muốn nợ ekip qua tới Tết Nguyên Đán, nó rất là kỳ đó, nên là rất là mong các bạn ủng hộ cho dự án lần này. Còn về dự án kế tiếp thì bọn mình chưa biết sẽ triển khai và phát hành khi nào, nhưng mà tụi mình cũng đã final kịch bản là Chàng Tiên Ốc. Nếu ai có quan tâm tài trợ thì bạn có thể liên hệ qua email được đính kèm trong clip này. Bọn mình sẽ gửi cho bạn thông tin để bạn cân nhắc xem xét. Thì tổng dự án của phim sau thì cũng vậy thôi, là 60.000 đô. Đó, nói chung đó là toàn bộ mọi thông tin, mọi giải đáp mà mình muốn gửi đến khán giả. Xin lỗi vì những clip này, những cái like kêu gọi quyên góp hay những bài viết trên các cộng đồng đã làm ảnh hưởng đến cảm xúc và thời gian xem phim của mọi người. Xin mọi người thông cảm. Cảm ơn.